Chào các bạn, mình là chuyên gia slime đây và hôm nay mình sẽ giới thiệu hai mẫu slime mình đang bán đây. Ok, và chỉ có hai mẫu thôi và những mẫu còn lại thì mình đã up lên trang Facebook Michale của mình. Ok, đầu tiên là slime clear, slime trong, cực kỳ trong luôn và rất là đặc nha. Đây là một dạng clear slime, mình không có bỏ gì hết, chỉ bỏ keo thôi. Và activator để làm đông slime. Và slime này cực kỳ trong. Slime này có giá là 10k nha. Bạn nào mua thì hãy inbox Facebook Michale của mình. Và nếu các bạn có thắc mắc gì các bạn hãy inbox Facebook đó luôn. Cái slime này thì mình để cả hai ba ngày gì đó và nó trong và cực kỳ đẹp như thế này. Nó sẽ được đựng trong một hũ 30ml nha. Có nắp đậy rất là chắc chắn. Ok, đến với slime tiếp theo là một dạng avalanche slime. Yay, mình rất là thích avalanche luôn cho nên mình đã làm slime này. Nó phần tuyết lỗ này rất là đẹp và cái này nó tự lỗ xuống nha, mình không có chọt gì hết. Ở trên là một lớp base slime và ở dưới là slime trong. Ok, bắt đầu trộn thôi. Khi mà trộn mình rất là tiếc luôn, nhưng mà slime cực kỳ đẹp. Bên này màu tím nha.